Hôm nay tôi đã lội qua một biển drama girl love, để bạn không phải bơi trong hàng nghìn bài đăng viết hoa toàn bộ. Chúng ta sẽ đi từ một vụ xâm phạm đời tư, một cặp đôi bị tách khỏi công ty, một bộ áo dài bị gọi sai nguồn gốc, một show hẹn hò vừa chiếu đã cháy, cho đến 2 cuộc chia tay tại Việt Nam. Không phải để phán ai yêu ai, mục tiêu là xem vì sao một chiếc thuyền giải trí có thể biến thành tàu chiến chỉ sau một bài đăng. Muốn hiểu mọi chuyện, phải bắt đầu với Frin và Becky. Gap The Series phát sóng cuối năm 2022 và trở thành một trong những cột mốc quan trọng của dòng phim Girl Love Thái Lan. Phim đưa Frin Sarocha và Becky Armstrong từ hai diễn viên trẻ thành bộ đôi có fandom quốc tế cực lớn. Fan meeting quảng cáo và những đoạn tương tác ngọt hơn ly trà sữa 3 lần đường xuất hiện liên tục. Với nhiều người, Frin Becky không còn là hai đồng nghiệp. Họ trở thành một câu chuyện tình đang được phát sóng ngoài đời, nhưng chưa chịu công bố tập cuối. Rồi tháng 7 năm 2023, hình ảnh riêng tư của Frin và nam diễn viên Sang Wichai bị phát tán. Frin sau đó xác nhận hình ảnh là thật. Cô cũng nói rõ mình bị theo dõi, quay lén và xâm phạm đời tư. Phía đại diện pháp lý cho biết người nắm hình ảnh đã dùng chúng để đe dọa và đòi tiền. Nói cách khác, tâm điểm đáng lẽ phải là một người bị rình từ tòa nhà đối diện. Nhưng Internet có kỹ năng đặc biệt. Nó nhìn thấy một vụ xâm phạm quyền riêng tư, rồi hỏi, thế còn chiếc thuyền của tôi thì sao? Một bộ phận fan quay sang trách Frin vì có đời sống cá nhân không giống điều họ tưởng tượng. Sang cũng bị công kích về ngoại hình và sự nghiệp. Becky bị kéo vào câu chuyện, dù cô không phải người công bố hay phát tán bất cứ thứ gì. Ba con người thật bị ép đứng trong phiên tòa của hàng nghìn tài khoản ẩn danh. Chánh án là ảnh đại diện hoạt hình. Bản án được tuyên sau 7 phút lướt dòng thời gian. Đây là lúc khái niệm quan hệ cận xã hội xuất hiện. Hai nhà nghiên cứu Donald Horton và Richard Wall dùng thuật ngữ này từ năm 1956 để mô tả cảm giác thân mật một chiều giữa khán giả và người nổi tiếng. Bạn biết giọng nói thói quen và những câu đùa của nghệ sĩ. Nghệ sĩ không biết bạn là ai. Cảm giác gần gũi đó không xấu. Nó giúp người xem kết nối với tác phẩm. Vấn đề bắt đầu khi một số người biến cảm giác thân quen thành giấy chứng nhận sở hữu. Về cơ bản, Frin Becky là một thương hiệu làm việc chung rất thành công. Frin và Becky cũng là hai người trưởng thành có quyền giữ lại phần đời không thuộc về sân khấu. Hai điều này có thể cùng đúng. Fan vẫn có thể yêu chemistry của họ mà không cần điều tra ban công nhà ai. Kết luận chiếc thuyền không chìm vì một người có cuộc sống riêng. Nó suýt chìm vì có người nghĩ tình yêu dành cho nghệ sĩ cho phép mình vượt hàng rào. Nếu vụ Frin là câu chuyện về quyền riêng tư, drama Faye và Yoko lại giống một khóa học quản trị doanh nghiệp, nhưng giáo trình được viết bằng nước mắt. Faye Pariah và Yoko Apasra nổi lên nhờ Blank the Series năm 2024. Một người mang khí chất chỉ đạo, một người có vẻ ngoài mềm mại. Chemistry của họ mạnh đến mức nhiều fan nhìn hai người đứng cạnh nhau đã nghe nhạc cưới chạy trong đầu. Sau thành công của phim, fandom chờ dự án tiếp theo. Cặp đôi được nhắc đến trong dự án 4 Elements. Rồi đầu năm 2025, thông tin họ không còn tham gia xuất hiện. Ngày 17 tháng 2, Nine Star Studios thông báo Faye sẽ rời công ty. Hợp đồng chấm dứt có hiệu lực từ ngày 1 tháng 3 theo thông báo sau đó. Công ty nói hai bên khác biệt về cách làm việc và định hướng. Faye không phải bồi thường như một số tin đồn. Thông tin chính thức quá ngắn, trong khi sự hoang mang quá dài. Fan không biết dự án bị dừng vì lịch trình hợp đồng hay mâu thuẫn. Khi khoảng trống thông tin xuất hiện, mạng xã hội lập tức mở xưởng sản xuất giả thuyết. Một bên nói công ty muốn tách cả. Một bên nói nghệ sĩ chủ động rời đi. Một bên nói có người bị ép. Bên còn lại chắc đang đặt đồ ăn vì chưa hiểu chuyện gì. Tháng 3 năm 2025, Yoko xuất hiện trong buổi làm rõ của công ty và nói cô bị quấy rối nghiêm trọng. Cô cho biết bản thân mất ngủ, gặp ác mộng và lo sợ khi người lạ tiếp cận không gian riêng. Công ty tuyên bố đã thu thập bằng chứng để xử lý pháp lý. Đây là chi tiết rất quan trọng. Bất kể người ta đứng về phía Faye, Yoko hay công ty, việc đe dọa một nghệ sĩ ngoài đời không còn là bảo vệ couple. Nó chỉ là quấy rối, nhưng được mặc áo fandom. Tháng 11 năm 2025, Faye tổ chức họp báo để kể phía của mình. Cô nói mình không chủ động rời dự án 4 Elements. Cô cho biết trước đó vẫn làm việc bình thường với Yoko và không hiểu vì sao liên lạc đột ngột dừng lại. Faye cũng giải thích cô từ chối ký ngay một hợp đồng mới vì muốn đọc kỹ điều khoản. Hợp đồng nghề nghiệp không phải điều khoản ứng dụng mà kéo xuống cuối rồi bấm đồng ý cho nhanh. Điều chúng ta biết chắc là Faye rời công ty. Các dự án chung bị ảnh hưởng. Hai người đưa ra những chia sẻ khác nhau ở các thời điểm khác nhau. Điều chúng ta không biết chắc là mọi cuộc trò chuyện diễn ra sau cánh cửa đóng kín. Vậy nên câu ai phản bội ai nghe rất đã tai, nhưng lại thiếu dự kiện. Về cơ bản, fandom nhìn thấy một vụ đổ vỡ nghề nghiệp phức tạp,
rồi cố ép nó thành phim có phản diện duy nhất. Đời thật tiếc thay không có nút tua đến cảnh hung thủ tự thú. Drama thứ ba ngắn hơn, nhưng chạm đúng dây thần kinh văn hóa. Dịp Tết Nguyên đán tháng 2 năm 2026, Lena, Lorena và Miu Nacha đăng bộ ảnh mặc áo dài của một thương hiệu Việt Nam. Hình ảnh đẹp, bối cảnh đẹp, trang phục đẹp. Mọi thứ đang đi rất ổn, cho đến khi phần chú thích trên Weibo gọi bộ đồ đó là trang phục truyền thống Trung Hoa. Cư dân mạng Việt Nam phản ứng ngay. Đáng chú ý là một số người dùng Trung Quốc cũng chỉ ra đó là áo dài Việt Nam. Các fanpage Việt tạm dừng hoạt động ủng hộ và yêu cầu giải thích. Bài đăng được chỉnh sửa rồi gỡ xuống. Miu sau đó đăng lời xin lỗi bằng nhiều ngôn ngữ. Lena cũng xin lỗi qua story và thừa nhận đã không kiểm tra kỹ nội dung. Tranh cãi không kết thúc ngay, vì nhiều người cho rằng lời xin lỗi ban đầu nói nhiều về sự hiểu lầm hơn là thừa nhận trực tiếp việc gọi sai nguồn gốc trang phục. Đây là khác biệt nhỏ về câu chữ, nhưng lớn về trách nhiệm. Nếu bạn giẫm lên chân người khác, câu xin lỗi vì bạn cảm thấy đau nghe không giống xin lỗi vì tôi đã giẫm lên chân bạn. Một câu mô tả cảm xúc của nạn nhân, câu kia nhận hành động của mình. Tuy nhiên cũng cần tách lỗi khỏi ý định. Không có bằng chứng cho thấy hai nghệ sĩ cố tình chiếm dụng văn hóa. Dữ kiện công khai cho thấy ekip đã ghi sai bài bị gỡ và lời xin lỗi được đưa ra. Có thể phê bình sự cẩu thả mà không xúc phạm bất kỳ ai. Kết luận bộ ảnh đẹp không kiểm tra nội dung tệ. Và người làm truyền thông đã học được rằng caption có thể phá hỏng cả một ekip nhanh hơn chiếc bàn là làm cháy áo dài. Nếu bạn nghĩ 3 vụ trên đã đủ mệt, Hàn Quốc nói giữ hộ tôi cốc cà phê. Together ra mắt năm 2025 với tư cách một chương trình hẹn hò dành cho phụ nữ yêu phụ nữ. Khán giả kỳ vọng một không gian hiếm hoi, nơi các cô gái có thể tìm hiểu nhau mà không bị biến thành tuyến phụ. Dàn người chơi vừa xuất hiện, mạng xã hội đã khen visual đồng đều và không khí chữa lành. Chương trình chưa kịp chữa ai thì ekip đã phải tự cấp cứu. Kim Ri-won trở thành tâm điểm khi quá khứ làm người dẫn nội dung người lớn bị đào lại. Ngày 30 tháng 4 năm 2025, cô công khai thừa nhận công việc cũ và xin lỗi vì không nói rõ với nhà sản xuất. Cô cũng phủ nhận việc giả mạo xu hướng tình cảm để tham gia show. Sau đó một người chơi khác là Hang Yeon nói những lời mời đi du lịch và gặp gỡ từ Ri-won khiến cô không thoải mái. Ri-won phủ nhận các suy diễn nghiêm trọng hơn. Nhà sản xuất tạm hoãn phát sóng để rà soát và sau đó giảm thời lượng xuất hiện của Ri-won. Họ cho biết chưa có đủ bằng chứng xác nhận một số cáo buộc giữa các người chơi. Chưa xác minh không có nghĩa là chắc chắn đúng hay chắc chắn sai. Nó chỉ có nghĩa là chưa xác minh. Khái niệm đơn giản này cứ gặp drama là bốc hơi mất tiêu. John Suler gọi hiện tượng con người cư xử cực đoan hơn trên mạng là hiệu ứng mất kiểm chế trực tuyến. Khi không phải nhìn vào mặt người bị mình công kích, nhiều người dễ nói những điều họ sẽ không nói ngoài đời. Trong drama Together, mọi thứ từ công việc cũ, xu hướng tình cảm đến lời kể cá nhân đều bị cắt thành từng mảnh để làm vũ khí. Người xem không còn thảo luận chương trình. Họ thi nhau đóng vai điều tra viên, công tố viên và chuyên gia tâm lý trong cùng một buổi tối. Về cơ bản, Together muốn bán một show hẹn hò. Cuối cùng, họ giao cho khán giả một bài học về kiểm tra người chơi, xử lý khủng hoảng và giới hạn của tin đồn. Kết luận ý tưởng có ý nghĩa. Dan cast gây chú ý, nhưng quy trình xác minh đã để lại một cái hố đủ lớn để cả chương trình rơi xuống. Quay về Việt Nam, Jin và Siêu từng được yêu mến sau khi xuất hiện trong Người ấy là ai. Họ chia sẻ cuộc sống chung, kinh doanh du lịch và kế hoạch xây dựng gia đình. Hình ảnh ngọt ngào khiến nhiều người tin đây là một mối quan hệ bền vững. Đến giữa năm 2023, cả hai xác nhận chia tay. Ban đầu Jin còn đề nghị mọi người đừng công kích Siêu, nghe rất văn mê. Internet thở phào. Rồi các buổi livestream bắt đầu. Jin nói về tiền bạc, chi phí sinh hoạt, việc nhà và công sức trong kinh doanh. Siêu phản bác cảm giác bị xem là người chỉ nhận vật chất. Hai phía kể lại cùng một mối quan hệ, nhưng chọn những chi tiết khác nhau. Với Jin, vấn đề là gánh nặng và sự thiếu cân bằng. Với Siêu, vấn đề là cách công chúng nhìn cô sau khi nghe một phía trước. Chuyện tình cảm riêng tư rất khó xét xử bằng livestream. Một người có hóa đơn, người kia có ký ức. Cả hai có tổn thương, khán giả có bỏng ngô. Mỗi câu nói bị cắt thành clip ngắn, rồi chạy qua hàng chục trang. Đến cuối cùng, người ngoài biết nhiều khoản chuyện tiền hơn, nhưng chưa chắc hiểu mối quan hệ hơn. Về cơ bản, tình yêu có thể bắt đầu bằng những món quà lớn, nhưng lại kết thúc vì những việc nhỏ không được giải quyết. Một bữa cơm, một lần dọn nhà, một câu xin lỗi, một cuộc nói chuyện bị hoãn. Kết luận, tiền có thể mua chuyến du lịch đẹp, nó không mua được cách hai người chia phần trách nhiệm khi trở về. Cuối năm 2025, Kỳ Duyên và Minh Triệu lại cho chúng ta một phiên bản drama tinh tế hơn. Hai người từng gắn bó nhiều năm và thường xuất hiện cùng nhau,
dù không công khai xác nhận mối quan hệ tình cảm. Sau khi không còn đồng hành như trước, khán giả vẫn liên tục ghép mọi phát ngôn của người này với người kia. Trong chương trình Ai là ai Kỳ Duyên kể về một lần cãi vã với người cũ và nói cô từng đập tay vào tường vì không biết giải tỏa cảm xúc. Cô không nêu tên. Minh Triệu sau đó viết trong nhóm trò chuyện rằng đừng gán cho cô câu chuyện không có thật vì điều đó ảnh hưởng đến đạo đức của cô. Kỳ Duyên tiếp tục chia sẻ rằng cô đã cố dùng cách diễn đạt tránh nhắc đến người không liên quan nhưng vẫn bị kéo vào ồn ào. Phần lớn drama được tạo ra bởi dấu chấm nối của khán giả. Người A kể một chuyện không tên, người B phản ứng với suy đoán, người C chụp màn hình, người D thêm nhạc căng thẳng. Đến người E câu chuyện đã có hung thủ, động cơ và tập đặc biệt cuối tuần. Về cơ bản, Internet không thích khoảng trống. Nó sẽ lấp khoảng trống bằng giả thuyết dù chủ nhân câu chuyện chưa từng xác nhận. 6 drama này khác nhau nhưng cùng chung một cơ chế. Nghệ sĩ bán tác phẩm và hình ảnh. Fandom mua về thời gian và cảm xúc. Giao dịch đó tạo ra sự gắn bó thật, nhưng nó không tạo ra quyền sở hữu con người. Bạn có thể ship, bạn có thể buồn khi couple không còn hoạt động. Bạn có thể phê bình công ty cách truyền thông hay một lời xin lỗi thiếu rõ ràng. Nhưng bạn không được quay lén đe dọa bám theo ép nghệ sĩ công khai đời tư hoặc tấn công người họ lựa chọn. Cuối cùng, hãy thừa nhận là chúng ta vẫn sẽ ship. Tôi cũng vậy. Chemistry đẹp thì ai mà không rung động. Nhưng hãy ship như người đi thuyền có áo phao. Tác phẩm là tác phẩm. Quảng bá là quảng bá. Đời tư là đời tư. Và lần tới khi hai diễn viên nhìn nhau, 3 giây cứ tận hưởng khoảnh khắc đó. Đừng vội đặt tên cho đứa con tưởng tượng thứ hai của họ. Bữa ăn drama hôm nay đến đây là hết. Nếu bạn từng chứng kiến một chiếc thuyền biến thành tàu chiến chỉ vì một story, hãy kể xuống dưới. Còn nếu muốn tôi tiếp tục lội qua những fandom hỗn loạn khác để bạn giữ được tinh thần ổn định, hãy nhấn đăng ký. Tôi sẽ hy sinh đôi mắt và vài tế bào não vì kiến thức, nhưng tuyệt đối không hy sinh quyền riêng tư của người khác.